解决掉前来找麻烦的魁狼帮后，萧炎强忍换血之苦，融合萧族血脉，打来犯之敌。了解了前因后果后，成为令人仰视的可怕存在。Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm bây giờ đã ở trên thuyền cùng với rất nhiều đấu tôn cường giả trở về Gia Mã Đế Quốc. Ngay khi chiến thuyền từ không gian trùng động trở ra và đáp xuống mặt đất, một người đã nhìn Tiêu Viêm nói: "Thiếu các chủ, chỉ cần chúng ta đi về phía Tây Bắc là sẽ đến được địa bàn của Viêm Minh. Theo như tin ta nhận được, Sư Minh Tông có khoảng 30 đấu tôn, trong khi đó Viêm Minh chỉ có 10 người. Sư Minh Tông có bao nhiêu người đạt tới cảnh giới lục tinh đấu tôn trở lên? Có 8 người, mà trong 8 người này có 4 người đã đạt đến cấp độ bát tinh đấu tôn. Nếu vậy thì thôi, chúng ta phải tranh thủ đến Ải Huyền Hoàng lúc trời vừa sáng. Nhớ kỹ, không ai được tùy ý hành động." Nghe vậy, mọi người cũng lập tức gật nhẹ đầu. Ngay sau đó, lấy Tiêu Viêm dẫn đầu, phía sau hơn 30 đấu tôn cũng đồng loạt phóng người bay đi. Cùng lúc đó, ở tại Viêm Minh, trong một căn phòng trên tường thành, mọi người bây giờ đang bàn bạc hết sức sôi nổi. Ở vị trí trung tâm, Mị Độ Toa thanh âm vang lên nói: "Theo thông tin vừa báo về, có lẽ không quá 3 ngày nữa, Sư Minh Tông sẽ chính thức động thủ. Số lượng cường giả đã tới cảnh giới đấu tôn của chúng hơn xa chúng ta, nếu giao chiến trực diện, chắc chắn chúng ta sẽ không địch nổi. Nếu thật sự không còn cách nào khác thì liều mạng đi, tiến không được, lùi cũng chẳng xong, không bằng giải quyết một lần đi. Chưa cần phải như vậy, trong khoảng thời gian này, Tiêu Viêm sẽ quay về Viêm Minh." Thanh âm này vừa dứt, thân hình Tiểu Y Tiên cùng Thiên Hỏa Tôn giả và Thanh Lân đồng thời bước lên trước ánh nhìn của mọi người. Nghe thấy thông tin này, ánh mắt mọi người sáng lên, hy vọng của tất cả lại được thắp lên một lần nữa. Còn Mị Độ Toa, nàng thì vẫn như vậy, ánh mắt trầm ngâm nhìn về phía xa. Cứ thế khoảng không qua đi, lúc này chỉ thấy ở bầu trời xa xăm, Tiêu Viêm dẫn theo rất đông cường giả đang bay nhanh đi. Vừa đi, mọi người cũng vừa trao đổi ngắn gọn, sau đó một lần nữa tăng tốc, toàn bộ dùng hết tốc lực phóng đi. Tuy nhiên không lâu sau, ở tại trên tường thành, bây giờ đã tập trung rất đông đảo cường giả của Viêm Minh, sắc mặt ai ai cũng tỏ ra vô cùng nghiêm trọng. Theo ánh mắt mọi người nhìn về phía xa, chỉ thấy mây đen kèm theo sấm chớp bao phủ khắp đất trời, khiến nơi đây như tối dần. Bất chợt, từng khe nứt hư không được mở ra, từ bên trong đó, từng con thuyền chiến mang theo khí thế khủng bố cũng xuất hiện. Chỉ trong thoáng chốc, hàng trăm con thuyền chiến tạo thành một đại quân hùng hậu đã phủ kín trời, bao vây lấy Ải Huyền Hoàng. Nhìn bọn họ, Tiêu Lệ lạnh lùng nói: "Thải Lân, nếu như đến lúc đó chống chọi không được, người hãy dẫn Tiêu Tiêu rời đi đi." Đúng vậy, đây chính là hài tử của Tam đệ, tuyệt đối không được để xảy ra sai sót. Nghe hai người nói, Thải Lân khẽ lắc đầu, nàng nghiêng đầu nhìn sang bên cạnh, nơi đó có một cô bé xinh xắn đang nghịch ngợm. Thấy mẹ nhìn mình, Tiêu Tiêu nhanh nhẩu nói: "Mẹ không cần phải sợ, cậu nói rằng cha con sắp trở lại rồi." Nghe vậy, Mị Độ Toa khẽ mỉm cười, rồi xoay người lại, ánh mắt nhìn về phía xa xa, thấp giọng lẩm bẩm nói: "Hắn thật sự sẽ trở về sao? Huynh ấy đi vào Thiên Mộ, tính thời gian hiện giờ đã rời khỏi cổ giới, ta tin huynh ấy sẽ tới đây nhanh thôi. Nếu Ải Huyền Hoàng bị công phá, chỉ ngươi mới đủ thực lực mang nó rời đi, hứa với ta phải chăm sóc cho nó thật tốt." Nghe được lời này, Tiểu Y Tiên hơi ngẩn người, cuối cùng chỉ có thể yên lặng gật đầu. Bên cạnh, Tiêu Đỉnh thanh âm khẽ đáp: "Thải Lân, mấy năm qua vì phải liên kết với Tiêu gia mà ngươi cũng vất vả nhiều rồi, nếu Tam đệ trở về, ta nhất định sẽ bắt nó cưới ngươi làm vợ." Đại ca nói chính xác, lần này tiểu tử kia nếu trở về, phải đem chuyện này tức tốc làm ngay. Thanh âm Tiêu Lệ vừa dứt thì chỉ thấy Mị Độ Toa đã buông Tiêu Tiêu ra, rồi xoay người nói: "Trước tiên phải giải quyết phiền phức chớp mắt này đã." Theo tiếng quát của nàng vừa dứt thì ở phía xa kia, từ trong đám mây đen sấm chớp liên hồi, một tên thủ lĩnh của Sư Minh Tông đã tiến ra cười cợt nói: "Mị Độ Toa, đầu hàng hoặc để Viêm Minh bị tiêu diệt không còn một ai. Viêm Minh chúng ta chỉ có chiến sĩ tử trận, không có thứ hèn nhát đầu hàng. Chỉ cần các ngươi chịu quy thuận Sư Minh Tông và đem tộc nhân Tiêu gia giao ra, ta đảm bảo Viêm Minh sẽ không một ai bị đả thương." Lời hắn vừa dứt, Thải Lân chỉ khẽ liếc mắt, sau đó là một tiếng quát nhẹ lạnh như băng nói: "Khởi trận." Nghe được hiệu lệnh của Thải Lân, những tiếng hét trầm thấp liên miên vang lên, chỉ trong nháy mắt, hàng loạt khẩu đại pháo xuất hiện trên tường thành. Giờ khắc đó, tất cả đã hừng hực khí thế để chống lại kẻ địch mà chẳng chút nào sợ hãi. Thấy tình hình không giải quyết được bằng mồm, yêu nữ Cửu Thiên Tôn bây giờ mới lộ ra rồi hờ hững nói: "Sư Thiên, không cần nhiều lời, đừng để một con đàn bà làm hỏng chuyện lớn. Cửu Thiên Tôn, ngài quá lo lắng rồi, với lực lượng Viêm Minh hiện tại, có mọc cánh cũng không thoát được. Nếu như xảy ra chuyện không may, hậu quả ngươi hiểu rồi đấy." Thanh âm này vừa dứt, cái tên Sư Thiên lập tức nhìn Mị Độ Toa quát: "Mị Độ Toa, ta đã cho ngươi cơ hội cuối cùng, nhưng ngươi lại bỏ qua, toàn quân nghe lệnh, tấn công." Lời hắn vừa dứt, tất cả thủy chiến bắt đầu khai hỏa. Chỉ trong tích tắc ngắn ngủi, hàng trăm viên đạn pháo đã liềm phóng về thành trì nơi Viêm Minh đang đóng quân. Ngay lập tức, nó làm nơi đây trở nên hỗn loạn. Giờ khắc đó, theo từng tiếng nổ vang, đất đá cùng khói bụi cũng tràn ngập khắp nơi này, làm không ít dân thường phải nháo nhào bỏ chạy. Chính kiến cảnh tượng ấy, Mị Độ Toa lập tức phát động cho đại quân bên mình khai hỏa. Nháy mắt, ở bên trong thành nơi vị trí trung tâm, tất cả cường giả vận lực, năng lượng xung quanh liền tụ lại rồi truyền vào đại pháo.
Cuối cùng, vận lực từng viên đạn pháo cũng được bắn ra. Nhất thời, từng tiếng đùng đoàng vang lên, làm nơi đây như rung chuyển, chiến thuyền bị đại pháo bắn trúng thì liên tục chao đảo, từng chiếc lần lượt rơi xuống. Đến đây, đại quân trên thuyền mau chóng bay ra, rồi ngay lập tức lao về phía tường thành, tiến hành một cuộc hỗn chiến. Chỉ trong nháy mắt, một cuộc tấn công kinh người đã liền diễn ra. Giờ khắc đó, nơi đây như rơi vào một cuộc hỗn loạn, từng tiếng leng keng va chạm không ngừng vang lên, chiến đấu mới chỉ mở màn đã vô cùng gay cấn. Tuy nhiên, do lực lượng yếu hơn, Viên Minh cũng chịu tổn thất vô cùng lớn. Tới lúc này, dẫn đầu toàn quân, Hải Ba Đông gầm lên, cây thương băng trong tay ông lập tức vung ra, rồi cưỡi trên mình một con rồng băng, hướng thẳng về phía đối thủ giao chiến. Ngay khi ông xuất thủ, từng quyền đã nệ cho đối phương hàng loạt ngã xuống, cảnh tượng lúc đó của anh Hải vô cùng ngầu lòi. Cùng lúc đó, tất cả cũng đồng loạt xuất thủ. Đầu tiên là Thiên Hỏa Tôn giả, ông vẫn tiêu sái như vậy, vừa giao chiến vừa hưởng lạc, thế nhưng hỏa diễm vẫn đủ để thiêu đốt toàn bộ đối thủ. Gần đó, Thanh Lân cũng ra tay, mang theo con rối đấu tôn, nàng liền điều khiển bọn chúng lao ra, ầm ầm công kích đám người Sư Minh Tông. Cứ như vậy, cuộc chiến rơi vào hỗn loạn, đảo mắt nhìn quanh, thậm chí còn chẳng thể phân biệt được quân địch hay quân ta nữa. Giờ khắc ấy, chỉ thấy trận chiến đã tới hồi quyết liệt nhất, khoảnh khắc công kích va chạm, từng tia lửa không ngừng lóe lên như thổi bùng lên ngọn lửa chiến tranh khốc liệt. Càng chiến, hai bên lại càng hăng máu hơn bao giờ hết. Đến đây, Mị Độ Toa mới nhìn Tiểu Y Tiên nói: "Tiểu Y Tiên, Tiêu Tiêu trông cậy cả vào ngươi, bảo hộ nó cho tốt nhá." Nghe được thanh âm này, Tiểu Y Tiên thoáng thở dài rồi gật nhẹ đầu. Đứng bên cạnh nàng, Tiêu Tiêu cảm nhận được không khí khác thường thì mếu máu. Thế thế, Mị Độ Toa liền nói: "Con ngoan, đừng sợ, chờ mẫu thân một lát." Nói rồi, nàng xoa nhẹ đầu Tiêu Tiêu, sau đó lập tức xoay người. Nháy mắt, thân hình nàng đã phóng lên, cầm cây roi ra trong tay, nàng liều quất thẳng về phía đối thủ ở trước mắt. Thấy vậy, cái tên Sư Thiên kia cũng liền vung đao lên, đánh ra vài đường. Đáng tiếc đã bị Mị Độ Toa né tránh. Chớp mắt, hai người đã va chạm hàng chục lần. Giữa không trung, hai người vừa chiến vừa võ mồm hết sức gay cấn. Mỗi lần họ va chạm, chỉ thấy từng luồng kinh khí cùng vết rách không gian không ngừng bạo phát mà thôi. Đến đây, Cửu Thiên Tôn cũng lập tức sai đám tay chân phía sau mình hành động. Hai cái bóng đen nháy mắt hóa thành hắc vụ rồi biến mất. Tích tắc sau, bọn chúng đã lao về phía cường giả Viêm Minh và giao chiến với nhau vô cùng quyết liệt. Đứng trên tường thành, Tiểu Y Tiên rất muốn ra tay, thế nhưng trong tay nàng là Tiêu Tiêu, nàng không thể để nó gặp nguy hiểm được. Đúng lúc đó, thanh âm Thanh Lân vội vã vang lên nói: "Tiểu Y Tiên tỷ tỷ, mang Tiêu Tiêu rời đi mau, nơi này không trụ được lâu nữa rồi." Đồng thời phía xa, Thiên Hỏa Tôn giả cũng hét lớn: "Tiểu Y Tiên đi mau." Nghe vậy, Tiểu Y Tiên lập tức phóng đi. Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, một tên hồn điện đã phát hiện ra Tiêu Tiêu, hắn gấp gáp nói: "Linh hồn lực của đứa trẻ này thật cường đại." Nói rồi, hắn cùng một tên đấu tôn nữa lập tức lao về phía Tiểu Y Tiên, đồng thời hướng tay thẳng về phía Tiêu Tiêu chộp lấy. Rất may, Tiểu Y Tiên đã tung chưởng hất bay hắn ta đi. Tuy nhiên, cường giả hồn điện rất đông, trước tình thế bị vây công, nàng lập tức đẩy Tiêu Tiêu cho Tiêu Lệ. Thế nhưng, ngay khi Tiêu Lệ sắp chạm vào Tiêu Tiêu thì một tên hồn điện đã nhanh chân hơn, chộp lấy Tiêu Tiêu vào trong tay, khiến toàn bộ mọi người chấn kinh. Đến đây, tên hồn điện kia cao giọng nói: "Mị Độ Toa, đầu hàng nhanh đi, nếu không đừng trách lão phu ác độc." Thế nhưng, ngay khi thanh âm này vừa dứt thì chẳng biết hư không đã rách ra từ lúc nào. Từ bên trong đó, một bàn tay đã liền vươn ra rồi nắm chặt cổ của hắn và siết lại. Tiếp theo, chỉ thấy róc một tiếng, tên kia lập tức bỏ mạng. Sau đó, khi hắn hấp hối xoay người, chỉ thấy Tiêu Viêm gương mặt dữ tợn hiện ra. Không chút lưu thủ, Tiêu Viêm đỡ lấy Tiêu Tiêu vào lòng, rồi ném sát tên kia ra xa. Trước ánh mắt kinh ngạc của mọi người, anh ấy lạnh lùng nói: "Dám động tới Viêm Minh, Sư Minh Tông, Tiêu gia Tiêu Viêm, ta đã quay trở lại rồi đây." Thấy hình bóng quen thuộc ấy, mọi người giật mình lập tức hô lớn gọi tên Tiêu Viêm, trong ánh mắt tràn ngập vẻ vui mừng. Tuy nhiên, ngay khi Tiêu Viêm chưa kịp đáp thì một tên của hồn điện đã lao tới đánh lén. Đáng tiếc, chỉ một chưởng, gã đấu tôn kia đã lập tức bị đập bay. Chứng kiến chuyện này, tất cả cường giả hai bên cũng phải giật mình. Chưa hết, ngay sau đó, trên trời cao, thân ảnh hơn 30 gã đấu tôn cũng đồng loạt xuất hiện, đứng lơ lửng trên trời cao tràn ngập khí thế. Thấy những người này xuất hiện, đại quân hai bên cũng đồng thời ngừng chiến, trong mắt tràn ngập vẻ kinh ngạc. Còn 30 gã đấu tôn kia, dẫn đầu là một vị đại hán cười to nói: "Các vị hãy động thủ đi, thử xem cường giả đấu tôn của Tây Bắc Đại Lục này có trình độ như thế nào." Dứt lời, ông dẫn đầu tất cả lập tức lao tới cường giả Sư Minh Tông, đứng cách đó không xa mà chiến. Sự xuất hiện này cũng liền gây ra chấn động toàn trường. Còn Tiêu Viêm bế Tiêu Tiêu trên tay, hắn nhìn cô bé âu yếm hỏi: "Tên con là gì?" "Con là Tiêu Tiêu." "Thế con có biết ta là ai không?" "Người là phụ thân của con sao?" "Đúng vậy, Tiêu Tiêu ngoan lắm. Ta còn tưởng rằng người sẽ không quay trở lại. Thực xin lỗi, đã để cô và mọi người chịu khổ cực rồi. Đừng tưởng rằng như vậy mà ta liền có thể bỏ qua cho ngươi. Chuyện kế tiếp hãy giao cho ta đi. Con gái ngoan, ở đây với mẫu thân nhé." "Vâng, phụ thân cố lên." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu rồi mỉm cười, thân hình bước từng bước đạp hư không, tiến về phía của cái tên Sư Thiên. Thấy thế, tên kia dõng dạc hỏi: "Ngươi chính là Tiêu Viêm, minh chủ Viêm Minh sao?"
Nghe được câu hỏi này, Tiêu Viêm chỉ nhếch miệng không thèm đáp, thân hình lập tức thuấn di lao về phía tên kia với tốc độ bàn thờ. Tiếp theo, liệu rằng kết cục của đám người kia sẽ là như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 159 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!